Đấy, cũng vất vả lắm mà. Làm thuê cho nhà người ta ấy, mình chỉ kiếm đậu thôi. Người ta ăn thịt, mình ăn đậu. Vâng. Hôm nay nó còn chưa lắng mấy đấy. Dạ. Hôm nay nó còn chưa lắng mấy đấy. Vâng. Nhiều quá rồi, bây giờ là lắng mấy thôi. Tiền, thuốc. Chị 42 là sinh năm 80 nhỉ? Hả? À 79 nhỉ? Hả? Chị à? Ừ. 78, 79 nhỉ? Chị sinh cuối năm 78 đầu năm 79. Vâng. Già rồi mà. Già nhìn mặt thì các người ta chỉ đoán tầm 35, 36. Em chỉ đoán tầm đấy gọi chị. Nhưng mà biết 42 thì gọi cô rồi. Năm 78 đầu năm 79. Về đây cũng được hơn 20 năm rồi. Vâng. Thế là chị là gốc là ở đâu? Gốc ở bên Yên Lãng, Đại Từ. À chị nhà bên Yên Lãng à? Ừ. Chị bên Yên Lãng. Yên Lãng cũng gần nhỉ? Ừ. Chị, nó còn đi đổ cơm được, mình bận nhiều việc cũng đổ được. Đây cho nó chi nhàn, ăn ít thôi. Túc tắc đây chị ạ. Chắc là nhàn, cũng phải nhàn đâu. Em lấy vợ được chưa? Dạ. 27 tuổi thì chắc là lấy vợ rồi. Em có cún 5 tuổi rồi. Lấy sớm. Lấy sớm đấy. Vâng. Cái bố thì trẻ thanh niên này mà. Đã có con 5 tuổi rồi. Đi quay trên này mọi người toàn bảo học xong chưa? Đi xem nào, đang bảo là trẻ như thế này á, sau này lên ông ngoại sớm lắm. Vâng, lên sớm. Đẻ con gái. Chắc tầm 40 là lên ngoại rồi. Ừ. Làm nào được chị, lúc đấy bác sĩ bảo cưới. Có thằng cháu năm nay nó 27 tuổi mà nó cũng chưa lấy vợ. Vâng ạ. Con nhà chị Hiền Dũng ở ngay đầu cầu ngoài này này. Vâng. Tầm mình tuổi em nhưng mà đi công ty. Chẳng yêu đương, chẳng vợ con gì. Đến cái tầm tuổi này thì ngày lười đi rồi đấy. Thứ tư phải không? Vâng ạ. Đấy. Chẳng yêu đương cũng chẳng vợ con gì, chẳng hiểu bọn này kiểu gì. Con gái ở công ty thì đây ra. Vâng. Chắc là nhìn con gái nó hốt sao. Nhiều thằng nó vát. Cũng tùy người đấy chị ạ. Như trước học xong cái em đi công ty. Nhưng mà cứ sảnh ra cái là phải tán đấy. Sảnh ra cái là con gái. Vâng. Con gái thì lại một rừng ấy. Yeah. Đi làm công ty lại con gái lại nhiều. Khả năng cũng phải tầm đợt Samsung 100 đứa thì chỉ có tầm 2-3 thằng. Ừ. Tán nó dễ lắm. Thế à?
Thế kìa. Tàn tệ thế chứ này.